Phần 1. Khi hai triết lý bóng đá tranh ngôi vương thế giới, đã đến lúc cả thế giới dõi mắt về trận đấu cuối cùng của World Cup 2026. Không còn cơ hội sửa sai, không còn trận đấu tiếp theo. Chỉ còn 90 phút hoặc có thể là hơn thế nữa để quyết định đội tuyển nào sẽ bước lên đỉnh cao nhất của bóng đá thế giới. Một bên là Tây Ban Nha, đại diện cho thứ bóng đá hiện đại, trẻ, khoa học và gần như hoàn hảo về mặt chiến thuật. Bên còn lại là Argentina, nhà đương kim vô địch, tập thể luôn biết cách biến những thời khắc tưởng như tuyệt vọng thành những chương huy hoàng nhất trong lịch sử của mình. Đây không đơn thuần là một trận chung kết. Đây là cuộc đối đầu giữa hai triết lý bóng đá đã thống trị thế giới theo những cách hoàn toàn khác nhau. Một bên chiến thắng bằng cấu trúc, một bên chiến thắng bằng bản lĩnh. Một bên kiểm soát trận đấu bằng hệ thống, một bên kiểm soát số phận bằng trái tim của những nhà vô địch. Và có lẽ, chưa từng có một trận chung kết World Cup nào mà hai đội bước vào với hành trình ấn tượng đến như vậy. Tây Ban Nha chỉ để thủng lưới đúng một bàn sau 7 trận đấu. Argentina lại là đội ghi nhiều bàn thắng nhất giải. Một đội sở hữu hàng phòng ngự gần như không thể xuyên thủng. Một đội lại luôn tìm được bàn thắng ở những thời điểm không ai ngờ tới. Đó chính là lý do khiến giới chuyên môn xem đây là màn đối đầu giữa lá chắn thép và thanh kiếm sắc bén. Nếu nhìn rộng hơn, trận đấu này còn mang ý nghĩa vượt ra ngoài phạm vi của một kỳ World Cup. Đây là cuộc chạm trán giữa hai thế hệ vàng. Tây Ban Nha mang đến dàn cầu thủ trẻ đang ở độ chín, vận hành với sự chính xác gần như máy móc. Argentina lại kết hợp giữa những ngôi sao kinh nghiệm và lớp cầu thủ trẻ trưởng thành rất nhanh dưới sự dẫn dắt của Lionel Messi. Một đội bóng đại diện cho tương lai, đội còn lại đại diện cho di sản. Và lịch sử luôn dành sự tôn trọng đặc biệt cho những cuộc chiến như thế. Xét về lịch sử đối đầu, khoảng cách giữa hai đội gần như không tồn tại. Sau 14 lần chạm trán, mỗi đội đều sở hữu 6 chiến thắng, còn lại là 2 trận hòa. Một sự cân bằng hiếm thấy giữa hai nền bóng đá hàng đầu thế giới. Tuy nhiên, ở sân khấu World Cup, Argentina từng đánh bại Tây Ban Nha trong lần gặp duy nhất vào năm 1966. Ngược lại, ký ức gần nhất giữa hai đội lại thuộc về Tây Ban Nha khi họ từng thắng Argentina với tỷ số 6-1 trong trận giao hữu năm 2018. Những con số ấy không quyết định kết quả của trận chung kết. Nhưng chúng cho thấy không đội nào bước vào sân với lợi thế tâm lý tuyệt đối. Điều khiến trận đấu trở nên hấp dẫn hơn nữa chính là phong độ mà cả hai đã thể hiện suốt giải đấu. Tây Ban Nha gần như không cho bất kỳ đối thủ nào cơ hội áp đặt lối chơi. Họ kiểm soát bóng vượt trội, tổ chức pressing đồng bộ và duy trì cự ly đội hình cực kỳ ổn định. Chuỗi 37 trận bất bại trong thời gian thi đấu chính thức không phải là một sự trùng hợp. Đó là thành quả của một hệ thống được xây dựng gần như hoàn hảo. Đỉnh cao của hành trình ấy chính là chiến thắng 2-0 đầy thuyết phục trước Pháp ở bán kết. Một trận đấu mà Tây Ban Nha gần như vô hiệu hóa hoàn toàn sức mạnh tấn công của đối thủ. Ở phía bên kia, Argentina lại khiến cả thế giới thêm một lần khâm phục bằng tinh thần chiến đấu không bao giờ đầu hàng. Họ không phải lúc nào cũng thắng dễ, thậm chí nhiều lần còn rơi vào thế bất lợi. Nhưng càng ở những thời khắc khó khăn, bản lĩnh của nhà vô địch càng được thể hiện rõ nét. 7 trận toàn thắng, 19 bàn thắng, đội ghi bàn nhiều nhất giải. Những con số ấy phản ánh một tập thể luôn biết cách kết liễu đối thủ ở đúng thời điểm cần thiết. Đặc biệt, màn lội ngược dòng trước tuyển Anh ở bán kết một lần nữa rinh rằng Argentina không chỉ mạnh về chiến thuật, họ còn sở hữu tinh thần thi đấu hiếm đội bóng nào sánh được. Và tất nhiên, không thể nói đến Argentina mà không nhắc tới Lionel Messi. Ở tuổi 39, anh vẫn là trung tâm trong mọi pha triển khai tấn công, 8 bàn thắng, 4 đường kiến tạo. Nhưng giá trị lớn nhất của Messi không còn nằm ở các thống kê. Điều đặc biệt là cách anh điều khiển nhịp độ trận đấu, cách anh kéo giãn hàng phòng ngự, cách anh mở ra khoảng trống cho Alvarez, Mac Allister, Enzo Fernandez hay Lautaro Martinez băng lên kết liễu đối phương. Messi không còn chạy nhiều như thời trai trẻ, nhưng mỗi bước di chuyển của anh đều mang theo ý đồ chiến thuật. Đó mới là thứ khiến Argentina trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Thế nhưng, liệu kinh nghiệm của Argentina có đủ để đánh bại tập thể đang đạt đến độ hoàn thiện như Tây Ban Nha? Hay chính hệ thống pressing, khả năng kiểm soát không gian và sự trẻ trung của La Roja sẽ mở ra một kỷ nguyên thống trị mới? Theo các mô hình dự báo,
Đây là trận chung kết có xác suất cân bằng bậc nhất trong nhiều kỳ World Cup gần đây. Tây Ban Nha được đánh giá nhỉnh hơn trong 90 phút. Nhưng Argentina luôn là đội bóng khiến mọi thuật toán phải dè chừng, bởi có những điều không một siêu máy tính nào có thể đo lường được. Đó là bản lĩnh, đó là kinh nghiệm, và đó cũng chính là Lionel Messi. Chúng ta sẽ đi sâu vào cuộc đấu chiến thuật giữa hai đội tuyển mạnh nhất giải đấu. Điều gì khiến Tây Ban Nha gần như bất khả xâm phạm? Argentina sẽ khai thác những khoảng trống nào? Và đâu sẽ là điểm nóng quyết định chức vô địch World Cup 2026? Phần 2. Cuộc đấu trí chiến thuật Tây Ban Nha và Argentina sẽ chiến thắng bằng cách nào? Nếu phần lớn các trận chung kết World Cup trong lịch sử được quyết định bởi khoảnh khắc cá nhân, thì cuộc đối đầu giữa Tây Ban Nha và Argentina có thể sẽ được định đoạt từ những cuộc chiến âm thầm phía sau quả bóng. Không chỉ là ai ghi bàn trước, không chỉ là ai sở hữu nhiều ngôi sao hơn, mà là đội bóng nào có thể buộc đối thủ phải chơi theo cách mình muốn. Bởi đây là hai tập thể có triết lý hoàn khác nhau. Tây Ban Nha muốn kiểm soát trận đấu bằng trái bóng, Argentina muốn kiểm soát trận đấu bằng những thời điểm quyết định. Và câu hỏi lớn nhất trước giờ bóng lăn là liệu khả năng kiểm soát tuyệt đối của Tây Ban Nha có thể khóa chặt bản năng sát thủ của Argentina? Hay những khoảnh khắc thiên tài của Messi sẽ một lần nữa phá vỡ mọi hệ thống phòng ngự? Nghệ thuật kiểm soát không gian. Điểm mạnh lớn nhất của Tây Ban Nha không nằm ở một cá nhân. Nó nằm ở cách cả đội cùng suy nghĩ như một bộ não thống nhất. Trong nhiều năm qua, bóng đá Tây Ban Nha đã thay đổi. Họ không còn đơn thuần là đội bóng chuyền bóng nhiều nhất. Họ trở thành đội bóng hiểu chính xác phải chuyền ở đâu, khi nào cần tăng tốc và khi nào cần làm đối thủ mất phương hướng. Đó chính là sự khác biệt giữa việc giữ bóng và kiểm soát trận đấu. Hệ thống của Tây Ban Nha thường bắt đầu từ hàng phòng ngự. Các trung vệ không chỉ làm nhiệm vụ phòng thủ, họ tham gia xây dựng lối chơi. Khi đối phương pressing cao, Tây Ban Nha có khả năng thoát pressing bằng những đường chuyền ngắn liên tục, kéo đối thủ ra khỏi vị trí. Sau đó, một khoảng trống sẽ xuất hiện, và đó chính là thời điểm họ tung ra đòn đánh. Đây là nguyên tắc quan trọng của bóng đá hiện đại. Không cần tấn công nhanh nhất, mà cần tấn công vào đúng khoảnh khắc đối thủ mất cân bằng. Điểm nguy hiểm nhất trong hệ thống của Tây Ban Nha chính là khả năng tạo ra ưu thế ở khu vực giữa sân. Họ thường xuyên tạo ra tình huống quá tải quân số ở trung lộ. Một tiền vệ lùi xuống, một cầu thủ chạy cánh bó vào trong, một hậu vệ biên dâng cao. Tất cả tạo thành những tam giác chuyền bóng liên tục. Đối thủ phải lựa chọn. Nếu áp sát người cầm bóng, họ để lộ khoảng trống phía sau. Nếu giữ vị trí, Tây Ban Nha sẽ kiểm soát hoàn toàn thế trận. Đó là thứ khiến nhiều đội bóng cảm giác như đang chạy theo cái bóng của Tây Ban Nha. Nhưng trước Argentina, bài toán sẽ khó hơn rất nhiều, bởi Argentina không phải đội bóng chỉ biết phòng ngự. Họ có khả năng chuyển trạng thái cực nhanh, và đó chính là nơi Tây Ban Nha phải đặc biệt cảnh giác. Argentina, khi nhà vô địch chờ đợi thời khắc bùng nổ. Argentina dưới thời điểm hiện tại không còn giống hoàn toàn đội bóng từng vô địch World Cup trước đây. Họ không cố gắng kiểm soát bóng bằng mọi giá. Họ hiểu rằng đôi khi, trao quyền kiểm soát cho đối thủ cũng là một phần của chiến thuật. Bởi Argentina sở hữu thứ mà rất ít đội tuyển có, khả năng chuyển từ phòng ngự sang tấn công chỉ trong vài giây. Khi mất bóng, Argentina lập tức thu hẹp khoảng cách giữa các tuyến. Họ không muốn để đối thủ có khoảng trống giữa hàng tiền vệ và hàng hậu vệ. Đó chính là khu vực nguy hiểm nhất khi đối đầu với Tây Ban Nha. Bởi nếu để những cầu thủ sáng tạo của La Rosa nhận bóng trong tư thế quay mặt lên phía trước, Argentina sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Nhưng Argentina có một vũ khí đặc biệt, đó là Lionel Messi. Vai trò của Messi trong đội hình này đã thay đổi hoàn toàn. Anh không còn là cầu thủ liên tục lao vào những pha tranh chấp tốc độ. Anh trở thành người điều khiển nhịp độ. Một đường chuyền của Messi có thể phá vỡ 3 tuyến phòng ngự. Một pha di chuyển không bóng của anh có thể kéo theo 2 hậu vệ đối phương. Và khoảng trống đó chính là nơi những cầu thủ trẻ Argentina xuất hiện. Đây là điểm mà nhiều người thường bỏ qua. Sự nguy hiểm của Messi không chỉ nằm ở những gì anh trực tiếp tạo ra, mà còn ở những gì anh khiến đối thủ phải thay đổi. Một hậu vệ khi đối đầu Messi không chỉ nghĩ ngăn anh ấy nhận bóng, anh ta còn phải nghĩ nếu tôi rời vị trí thì ai sẽ khai thác khoảng trống phía sau.
và chính sự do dự đó tạo ra lợi thế cho Argentina. Quyết định ở khu vực rìa sân. Nếu phải chọn một khu vực có thể quyết định trận chung kết, đó chắc chắn là trung tuyến, nơi Tây Ban Nha có những cầu thủ kiểm soát nhịp độ, nơi Argentina có những chiến binh biết cách phá vỡ thế trận. Tây Ban Nha muốn trận đấu diễn ra với tốc độ của họ, chậm, kiểm soát, chính xác. Argentina lại muốn tạo ra những khoảng thời gian hỗn loạn, những khoảnh khắc bóng bật ra, những tình huống chuyển trạng thái, những pha bóng mà chỉ cần một giây mất tập trung có thể thay đổi tất cả. Đây cũng là lý do trận chung kết này có thể không phải cuộc chiến của 90 phút. Nó có thể là cuộc chiến của sự kiên nhẫn. Ai mất bình tĩnh trước, người đó sẽ thất bại. Tây Ban Nha có thể cầm bóng 70%, nhưng chỉ một pha phản công của Argentina cũng đủ thay đổi số phận. Ngược lại, Argentina có thể phòng ngự rất tốt trong 80 phút, nhưng chỉ một khoảnh khắc mất tập trung trước sức ép liên tục của Tây Ban Nha cũng có thể khiến họ trả giá. Những nhân vật có thể định đoạt trận chung kết. Với Tây Ban Nha, sự khác biệt có thể đến từ khả năng sáng tạo ở hai hành lang. Những cầu thủ trẻ của họ không chỉ mang đến tốc độ, họ còn có sự tự tin đáng kinh ngạc trong những trận cầu lớn. Họ sẵn sàng đối đầu trực tiếp, sẵn sàng nhận bóng trong không gian hẹp. Và quan trọng nhất, họ không sợ khoảnh khắc áp lực. Với Argentina, mọi ánh mắt vẫn hướng về Messi. Nhưng để vô địch một lần nữa, Argentina không thể chỉ chờ đợi phép màu từ một cá nhân. Họ cần sự cân bằng, sự chắc chắn của hàng phòng ngự, khả năng kiểm soát tuyến giữa và sự lạnh lùng của những cầu thủ trẻ khi cơ hội xuất hiện. Trận chung kết này sẽ không chỉ là Messi đối đầu Tây Ban Nha. Đây là cuộc chiến giữa hai cách xây dựng một nhà vô địch. Một đội bóng được tạo nên từ hệ thống, một đội bóng được xây dựng từ niềm tin. Và ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào những con số, những thống kê đặc biệt, những điểm yếu có thể bị khai thác và khoảnh khắc nào có thể trở thành bước ngoặt đưa một trong hai đội lên ngai vàng World Cup 2026. Phần 3. Những con số biết nói, khoảnh khắc nhỏ có thể quyết định ngôi vương World Cup 2026. Trong một trận chung kết World Cup, đôi khi sự khác biệt giữa vinh quang và thất bại chỉ nằm trong một khoảnh khắc, một bước chạy chậm hơn nửa giây, một đường chuyền bị đọc trước, một cú sút đi lệch vài cm, hoặc đơn giản, một khoảnh khắc thiên tài của một cầu thủ đặc biệt. Tây Ban Nha và Argentina đã đi một hành trình gần như hoàn hảo để có mặt ở trận đấu cuối cùng. Nhưng càng tiến sâu vào giải đấu, những chi tiết nhỏ càng trở nên quan trọng. Bởi ở cấp độ này, không đội bóng nào yếu, không đội bóng nào dễ bị đánh bại. Nhà vô địch sẽ là đội mắc ít sai lầm hơn và tận dụng tốt hơn những thời điểm quyết định. Sức mạnh đến từ sự ổn định. Nhìn vào hành trình của Tây Ban Nha tại World Cup 2026. Điều ấn tượng nhất không phải chỉ là số trận thắng, mà là cách họ kiểm soát mọi loại đối thủ. Gặp đội bóng phòng ngự thấp, họ có đủ kiên nhẫn để phá khóa. Gặp đội bóng pressing mạnh, họ có đủ kỹ thuật để thoát pressing. Gặp đội bóng giàu tốc độ, họ có đủ tổ chức để hạn chế khoảng trống. Đó là dấu hiệu của một đội bóng trưởng thành. Một trong những thống kê quan trọng nhất của Tây Ban Nha là khả năng phòng ngự. Sau 7 trận đấu, họ chỉ để thủng lưới một bàn. Con số này không chỉ phản ánh chất lượng của các hậu vệ, nó cho thấy cả hệ thống phòng ngự được vận hành rất chặt chẽ. Bởi trong bóng đá hiện đại, phòng ngự không bắt đầu từ thủ môn. Phòng ngự bắt đầu ngay từ những cầu thủ tấn công đầu tiên. Khi mất bóng, Tây Ban Nha không lùi sâu ngay lập tức. Họ tìm cách giành lại quyền kiểm soát càng nhanh càng tốt. Đây là triết lý phản pressing. Mục tiêu không phải chỉ là ngăn đối thủ phản công. Mục tiêu lớn hơn là bóp nghẹt ý tưởng tấn công ngay từ khi nó mới hình thành. Nhưng chính sự chủ động này cũng tạo ra một rủi ro. Khi nhiều cầu thủ cùng dâng cao, khoảng trống phía sau hàng phòng ngự có thể xuất hiện. Và đây chính là nơi Argentina có thể tìm kiếm cơ hội. Bởi không đội bóng nào trên thế giới hiện nay khai thác khoảng trống tốt hơn Argentina trong những tình huống chuyển trạng thái. Argentina, nhà vô địch của những thời khắc sinh tử. Argentina bước vào trận chung kết với một lợi thế vô hình. Đó là kinh nghiệm. Họ biết cảm giác đứng trước áp lực khủng khiếp của một trận chung kết World Cup. Họ biết cách xử lý những phút cuối căng thẳng. Và quan trọng nhất, họ biết rằng trận đấu chưa bao giờ kết thúc cho đến tiếng còi cuối cùng vang lên. 7 trận toàn thắng, 19 bàn thắng.
Đó là minh chứng cho sức mạnh tấn công đáng sợ của đội bóng Nam Mỹ. Nhưng điều đặc biệt hơn nằm ở cách Argentina ghi bàn. Họ không phụ thuộc vào một kịch bản duy nhất. Họ có thể thắng bằng bóng bổng, có thể thắng từ phản công, có thể thắng bằng những pha phối hợp ngắn, và cũng có thể thắng nhờ một khoảnh khắc xuất thần của Messi. Đây chính là sự khác biệt lớn nhất của một nhà vô địch. Một đội bóng bình thường cần trận đấu diễn ra theo đúng kế hoạch. Một nhà vô địch có thể chiến thắng ngay cả khi mọi thứ không diễn ra như mong muốn. Argentina đã nhiều lần chứng minh điều đó. Khi bị dồn vào thế khó, họ không hoảng loạn, họ càng chơi càng nguy hiểm. Lionel Messi. Yếu tố không thể đo bằng thống kê. Những con số của Messi tại World Cup 2026 thực sự đáng kinh ngạc. 8 bàn thắng, 4 kiến tạo. Nhưng nếu chỉ nhìn vào những con số đó, chúng ta sẽ bỏ qua phần quan trọng nhất, đó là khả năng thay đổi cấu trúc trận đấu. Messi không còn chơi như một cầu thủ chạy cánh đơn thuần. Anh hoạt động ở nhiều khu vực hơn, lùi xuống nhận bóng, kéo đối thủ ra khỏi vị trí, tạo ra khoảng trống cho đồng đội, rồi bất ngờ xuất hiện ở khu vực quyết định. Đó là cách một thiên tài thích nghi với thời gian. Điều đáng sợ nhất ở Messi hiện tại không phải tốc độ, mà là khả năng đọc trận đấu. Trong khi nhiều cầu thủ cần vài giây để suy nghĩ, Messi nhìn thấy tình huống trước khi nó xảy ra. Anh không chỉ chơi bóng, anh dự đoán bóng đá. Đó cũng là lý do các đối thủ của Argentina thường gặp một vấn đề lớn. Họ có thể hạn chế Messi trong phần lớn thời gian trận đấu, nhưng họ không thể mất tập trung dù chỉ một khoảnh khắc. Bởi một đường chuyền, một cú chạm bóng, một quyết định trong tích tắc có thể thay đổi toàn bộ lịch sử. Siêu máy tính dự đoán gì? Theo các mô hình phân tích trước trận, Tây Ban Nha được đánh giá nhỉnh hơn trong 90 phút, khả năng chiến thắng của họ khoảng 45,1%. Argentina được dự đoán có khoảng 29,5% cơ hội giành chiến thắng trực tiếp. Khả năng hai đội hòa sau thời gian thi đấu chính thức là 25,4%. Dự đoán phổ biến nhất là Tây Ban Nha 1-1 Argentina sau 90 phút. Nhưng bóng đá luôn có một vấn đề. Các thuật toán có thể tính toán dữ liệu, có thể phân tích phong độ, có thể dự đoán xu hướng, nhưng không thể tính toán được tinh thần của một trận chung kết, không thể đo được áp lực trên đôi chân cầu thủ, không thể đo được khoảnh khắc một ngôi sao bước lên khi đội bóng cần anh nhất. Một số kịch bản cho rằng Argentina có thể bảo vệ chức vô địch với chiến thắng 1-0 sau hiệp phụ. Một số dự đoán khác nghiêng về Tây Ban Nha với thắng lợi 2-1 sau 120 phút. Điểm chung của tất cả các mô hình đều cho rằng đây sẽ là trận đấu cực kỳ xít xào. Khoảnh khắc nào sẽ định đoạt trận chung kết? Có thể đó là một pha mất bóng ở giữa sân, có thể đó là một tình huống cố định, có thể đó là một cú sút xa, hoặc một đường chuyền không tưởng của Lionel Messi. Tây Ban Nha muốn biến trận chung kết thành một ván cờ. Argentina muốn biến nó thành một cuộc chiến, và đội chiến thắng sẽ là đội hiểu rõ nhất khi nào cần kiểm soát và khi nào cần bùng nổ. Ở phần cuối, chúng ta sẽ đưa ra góc nhìn chuyên gia về cơ hội lên ngôi của hai đội, phân tích kịch bản quyết định chức vô địch World Cup 2026 và lý giải vì sao trận đấu này có thể trở thành một trong những trận chung kết đáng nhớ nhất lịch sử bóng đá. Phần bù, ai sẽ bước lên ngai vàng? Lời kết cho một cờ World Cup lịch sử. Sau gần một tháng tranh tài, hơn 100 trận đấu, hàng trăm bàn thắng và vô số những khoảnh khắc khiến người hâm mộ bóng đá trên toàn thế giới vỡ òa cảm xúc, World Cup 2026 cuối cùng cũng chỉ còn lại một câu hỏi. Ai sẽ trở thành nhà vô địch thế giới? Nếu Tây Ban Nha chiến thắng, đó sẽ là chiến thắng của một nền bóng đá được xây dựng bằng khoa học thể, sự kế thừa và một hệ thống chiến thuật gần như hoàn hảo. Nếu Argentina bảo vệ thành công chức vô địch, đó sẽ là minh chứng rằng bản lĩnh, kinh nghiệm và tinh thần chiến đấu vẫn luôn là những giá trị không thể thay thế trong bóng đá đỉnh cao. Hai con đường khác nhau, nhưng đều xứng đáng dẫn tới chiếc cúp vàng danh giá nhất hành tinh. Cuộc đấu giữa hệ thống và bản lĩnh. Nhìn lại hành trình của hai đội, không khó để thấy vì sao họ góp mặt ở trận đấu cuối cùng. Tây Ban Nha gần như là đội bóng ổn định nhất giải. Họ kiểm soát bóng tốt, phòng ngự tổ chức, pressing đồng bộ, khoảng cách giữa các tuyến luôn được giữ ở mức lý tưởng. Họ khiến những đối thủ mạnh cũng rất khó triển khai bóng theo ý muốn. Đó là hình mẫu của bóng đá hiện đại. Trong khi đó, Argentina không phải lúc nào cũng áp đảo, nhưng họ luôn biết cách giành chiến thắng. Đó là phẩm chất khác biệt của một nhà vô địch.
Có những trận đấu họ bị dẫn trước, có những thời điểm họ chịu sức ép rất lớn. Nhưng rồi, chỉ cần một khoảnh khắc thiên tài, chỉ cần một pha phối hợp chính xác hoặc một quyết định đúng thời điểm, Argentina lại thay đổi cục diện. Đó là thứ không thể luyện tập hoàn toàn trên sân tập. Đó là ADN chiến thắng. Messi, chương cuối của một huyền thoại. Dù kết quả trận chung kết ra sao, World Cup 2026 vẫn sẽ được nhớ đến như giải đấu mà Lionel Messi một lần nữa chứng minh vì sao anh là một trong những cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử. Ở tuổi 39, khi nhiều ngôi sao cùng thế hệ đã rời xa sân cỏ quốc tế, Messi vẫn là trung tâm trong mọi kế hoạch chiến thuật của Argentina. Không còn là những pha dê bóng kéo dài hàng chục mét, không còn những cuộc đua tốc độ như thời tuổi đôi mươi. Thay vào đó là một Messi trưởng thành hơn, điềm tĩnh hơn và nguy hiểm hơn trong từng quyết định. Anh điều khiển nhịp độ trận đấu, anh dẫn dắt thế hệ kế cận, anh biến những cầu thủ trẻ xung quanh trở nên xuất sắc hơn. Đó chính là dấu ấn lớn nhất của một thủ lĩnh. Nếu Argentina bảo vệ thành công chức vô địch, đó sẽ không chỉ là danh hiệu tập thể, đó sẽ là chương cuối hoàn hảo trong một sự nghiệp kéo dài hơn 2 thập kỷ ở đỉnh cao. Một cái kết mà rất ít huyền thoại trong lịch sử thể thao từng có cơ hội chạm tới. Tây Ban Nha có thể viết nên một kỷ nguyên mới. Nhưng phía bên kia, Tây Ban Nha cũng đang đứng trước cơ hội mở ra một chương mới của bóng đá thế giới. Đây là thế hệ sở hữu kỹ thuật, tốc độ và tư duy chiến thuật rất hiện đại. Họ thi đấu kỷ luật nhưng không thiếu sự sáng tạo. Họ biết cách kiểm soát trận đấu nhưng cũng sẵn sàng tăng tốc khi thời cơ xuất hiện. Quan trọng hơn, đây là tập thể không phụ thuộc hoàn toàn vào một cá nhân. Bất kỳ cầu thủ nào cũng có thể tạo ra khác biệt. Đó là dấu hiệu của một đội bóng có khả năng thống trị trong nhiều năm tiếp theo. Nếu đăng quang, đó có thể là khởi đầu cho một chu kỳ thông mới của bóng đá Tây Ban Nha. Góc nhìn chuyên gia. Từ góc độ chuyên môn, đây là trận chung kết rất khó dự đoán. Tây Ban Nha có lợi thế về khả năng kiểm soát thế trận. Argentina vượt trội về kinh nghiệm ở những trận cầu mang tính sinh tử. Nếu Tây Ban Nha ghi bàn trước, họ sẽ có nhiều cơ hội đưa trận đấu về đúng nhịp độ mình mong muốn. Ngược lại, nếu Argentina giữ được thế cân bằng trong phần lớn thời gian thi đấu, họ sẽ càng nguy hiểm khi trận đấu bước vào những phút cuối hoặc hiệp phụ. Đó là thời điểm bản lĩnh và kinh nghiệm thường tạo ra khác biệt. Một chi tiết đáng chú ý là những trận đấu lớn nhất của Argentina tại World Cup 2026 đều cho thấy khả năng tăng tốc ở giai đoạn cuối. Trong khi đó, Tây Ban Nha thường giải quyết đối thủ bằng sự áp đảo xuyên suốt. Điều đó có nghĩa 20 phút cuối cùng rất có thể sẽ là khoảng thời gian quyết định chức vô địch. Và chỉ một sai lầm nhỏ, một pha bóng cố định hay một khoảnh khắc xuất thần của ngôi sao cũng đủ để thay đổi lịch sử. Dự đoán, nếu trận đấu diễn ra đúng với những gì hai đội đã thể hiện từ đầu giải, rất có thể chúng ta sẽ chứng kiến một thế trận giằng co, chặt chẽ và giàu tính chiến thuật. Khả năng hai đội phải bước vào hiệp phụ là hoàn toàn có cơ sở, bởi cả Tây Ban Nha lẫn Argentina đều sở hữu hàng phòng ngự được tổ chức rất tốt, cùng những cầu thủ có thể tạo khác biệt chỉ với một khoảnh khắc. Đây nhiều khả năng sẽ không phải là trận chung kết có nhiều bàn thắng, mà sẽ là trận đấu của sự kiên nhẫn, bản lĩnh và những quyết định đúng ở thời điểm quan trọng nhất. World Cup 2026 rồi sẽ khép lại. Chiếc cúp vàng sẽ chỉ thuộc về một đội tuyển, nhưng điều còn ở lại mãi là những cảm xúc mà bóng đá mang đến, là những màn trình diễn của các ngôi sao, là sự trưởng thành của một thế hệ cầu thủ mới, và là hành trình đáng nhớ của hai đội tuyển xuất sắc nhất giải đấu. Dù bạn cổ vũ Tây Ban Nha hay Argentina, đây vẫn là một trận chung kết mà bất kỳ người yêu bóng đá nào cũng không nên bỏ lỡ. Theo các bạn, Tây Ban Nha sẽ đăng quang nhờ sức mạnh của cả hệ thống, hay Argentina sẽ bảo vệ thành công ngôi vương bằng bản lĩnh của nhà đương kim vô địch? Hãy để lại dự đoán tỷ số và cầu thủ sẽ ghi bàn quyết định ở phần bình luận. Nếu yêu thích những video phân tích chiến thuật, bình luận chuyên sâu và những câu chuyện đặc biệt về World Cup 2026, đừng quên like, đăng ký kênh Skyview Football và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Skyview Football. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.